thêm, chứ như vậy vẫn chưa ổn, chưa ổn cho lắm. Nhưng mà lần này sẽ khác lần trước. Mình sẽ phải tăng cường áo giáp để bảo vệ những cái yếu điểm này. Tăng cường áo giáp vô mới bảo vệ được. Rồi mình quên mất cái điểm bảo vệ này. Áo giáp phải kín vô. Thì giáp cho chắc vô mới bảo vệ được. Giáp phải siêu chắc mới bảo vệ được cái này. Giáp phải cực kỳ chắc chắn luôn. Chắc chắn không chừa một miếng nào. Ok vậy được rồi.
Ok. Làm thêm một thí nghiệm. Thí nghiệm trước khi dám đụng vào. Mình vừa lỡ đặt đèn đây rất nguy hiểm. Ok, không sao hết. Ổn. Hơi liều mạng khi mà dám đặt đèn ở đây. Ôi không, trời mưa, trời mưa. Mình quên mất cái chuyện trời mưa nữa. Ok. Có lẽ hệ thống áo giáp vậy được rồi.
chưa xong. Có vẻ là vẫn chưa xong. Ok, quá tốn kém, hơi tốn kém rồi. Biết có nhìn thêm không?
Ok xong, tạm thời xong rồi, ngon lành cành đào. Rồi chỉ kiểm pha pháo hoa với lại không báo động rồi là ok. Cứ mỗi lần vẫn tốn. Rồi, không còn gì nữa. Hai cái cửa này cũng khóa rồi, cũng không đi xuống gì luôn, cũng không đi vào trong tàu. Xong việc rồi, còn gì nữa, đâu còn gì nữa đâu. Giờ chỉ được nghỉ ngơi thôi. Nhiệm vụ hoàn thành. Tiếp tục. Top box. Gì đây? Có chuyện gì? Bánh gì vậy? Mẹ muốn dùng sữa đấy. Tiếp tục, tốc độ chặt như rùa. Làm cái áo giáp stick trang trí như vậy rất đẹp. Sao tự nhiên lại tốc độ nó lại chậm rồi? Kẻ phá rối này cố tình phá rối. Ngồi đợi thôi. Chậm rồi. Có vẻ như có chuyện gì đó nhưng mà hơi cứ lưu thôi. Có chuyện gì đó không lành.
Năm mươi mốt, 70, 17, 50. 1750. Ok, 1751. 11 tháng 10. Có vẻ như có sự cố gì đó không hay, không lành. Năm tám, 59, 57. Mất thì giờ quá.